quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay thì chị có một cửa hàng bánh macaron nè với những vị bánh khác nhau và chúng ta có cả những cái bếp nướng nữa cùng với những cái bát kem nè. Và đương nhiên không thể thiếu được đó chính là cô nhân viên bán hàng kiêm đầu bếp của chúng ta luôn nhé. Rất là dễ thương. Và bây giờ thì chị sẽ mở cửa hàng ra bán những cái vị bánh đầu tiên cho những khách hàng của chúng ta nhé. Đây là vị khách hàng đầu tiên của chúng ta nè. Xin chào, bạn muốn ăn mấy cái bánh macaron ạ? Bạn muốn ăn 2 cái hả? Vậy thì tôi sẽ làm cho bạn 2 cái vị khác nhau nhé. Một cái là vị dâu nha. Và cái còn lại thì sẽ là vị matcha. Bạn đợi tôi một lát nhé, tôi sẽ cần nướng lại bánh để cho bánh được thơm hơn và mềm hơn nè. Chỉ cần 5 phút thôi là bạn sẽ có bánh ngon để ăn nè. Chúng ta có thêm một vị khách mới nha. Xin chào, bạn muốn ăn mấy cái bánh ạ? Tôi sẽ làm cho bạn 2 cái luôn nhé. Bạn đợi một lát nha. Bánh của bạn đã chín rồi, mình mời bạn ăn nhé. Bạn đã đợi bánh của mình rất lâu rồi đúng không ạ? Bây giờ mình sẽ làm cho bạn liền nhé. Mình sẽ làm cho bạn bánh có 2 vị khác nhau nha. Một bánh là vị đậu biếc nè, có màu xanh dương, và một bánh sẽ là vị bơ. Và bây giờ thì mình sẽ bỏ bánh vào lò nướng nhé. Bạn chỉ cần đợi cho mình thêm 5 phút nữa thôi nè. Bánh đã chín rồi nè, bây giờ thì mình sẽ đưa cho bạn liền nha. Các em thấy tiệm bánh của ngày hôm nay như thế nào nè? Và như mọi lần thì bây giờ chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm tiệm bánh macaron của ngày hôm nay nhé.
Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.